Cô ơi dậy ăn sáng đi con. Dậy đi, nó đánh răng rửa mặt xong ăn sáng con. Con ra đánh răng rửa mặt đi con. Để ba cho con chó ăn nhé. Êu. Để ba giặt cho. Con đi vào đi. Con ăn trước đi để con đi học nhá.
Ăn đi con. Ba, đây là món gì đấy ba? Mì xào với cả ba xào rau với ốc quả trứng con ạ. Con ăn đi. Ăn không mà ba đưa đi học nhá. Vâng ạ. Các mời ba ăn Pháp. Con ăn ở trứng của ba nhé. Ăn. Con ăn để ấy. Hôm nay cũng phải thi đúng không? Vâng ạ. Hôm nay thi môn gì hả con? Hôm nay con thi môn tự nhiên và xã hội và đạo đức ba. Thế không? Hôm qua ôn bài các thứ thuộc hết chưa? Con thuộc rồi ba. Hôm qua là con học hơi muộn đấy nhá. Cố gắng chiều mai học sớm hơn một tí để đi ngủ sớm hôm sau còn đi học, thấy không? Vâng ạ. Ba ơi ba. Ơi. Con chỉ ăn được một quả trứng cơ ba. Đây quả này ba ăn đi ba. Đợt này con đang học với cả thi nhiều nên là ba muốn là nhường cái phần trứng này cho con phải chịu khó ăn để còn học bài chứ. Nhưng mà con ăn một quả là no rồi ba. Thế thôi rồi, để đây ba ăn nhé. Con ăn đi, xong rồi ba còn đưa con đi học đấy. Cố ăn nốt đi con nhé. Ba cho ăn thôi rồi. Thế thì để ba dọn. Con đi vào chuẩn bị vào sách vở đi. Xong chưa con? Con vào lấy cho ba cái áo. Đâu, áo ba đâu rồi?
Đi. Bữa nay nhà mình có lưới không nhỉ? Có. Đây là loại mét 2 mét rưỡi đây nhỉ Quỳnh Nhung? Cái loại như thế. Bán mét rưỡi à? Thế cái này bán cân hay mét này? Giờ bán cân. Bán theo. Này thì cân lên cho đủ. Một chú này bao tiền nhỉ? Cái chú này không đúng đâu. Chú này. Bông ơi. Bông. Bông ra đây. Ở ngoan để nhà trong nhà nhá. Được chưa? Bây giờ mình sẽ đi xem đàn gà, xong là sẽ đi lấy một ít cọc về để làm nốt cái vườn rau nữa, để rau đợt này nó cũng tốt lắm rồi, không gà nó ra nó cũng khá hết.
mấy nữa nó sẽ đẻ ra nở ra con, thì sẽ có một đàn gà con nữa.
Đây rồi, cậu chính rồi. Tôi đi vào trong này. Được rồi đi. Cậu chính ơi, cậu chính có nhà không? Có ai ở nhà không nhở? Cậu Chính ơi, cậu có nhà không? Không biết ai gọi em Chính nhỉ? Anh Tiến à? Anh và chị hôm nay đến đây có việc gì vậy ạ? Chào cô Mai em. Chị có phải là Mai không ạ? Vâng, tôi là Mai. Thế anh chị hôm nay đến đây có việc gì vậy ạ? Tôi là nhân viên ngân hàng thì tôi đến đây để làm việc với chị về khoản vay của anh Chính. Khoản vay của anh Chính hả chị? Có việc gì vậy ạ? Tôi là Tiến, công an xã. Hôm nay tôi đến cùng với chị nhân viên ngân hàng để đảm bảo an ninh. Mong chị bình tĩnh và hợp tác. Dạ vâng, tôi hơi bất ngờ vì không biết vì sao hôm nay lại có cả công an và nhân viên ngân hàng lại đến nhà tôi lúc này ạ. Dạ, vấn đề hôm nay là nó rất là quan trọng cho nên là chúng tôi muốn trao đổi trực tiếp với chị. Chị có thể dành cho chúng tôi một ít thời gian được không? Dạ vâng, thế em mời anh chị vào nhà. Cảm ơn chị nhé. Trước khi trao đổi công việc thì tôi xin hỏi là chị dạo này chị có liên hệ được với anh Chính không?
À không chị ạ, một tháng nay thì em cũng không liên lạc được với anh Chính. Thế có việc gì nghiêm trọng lắm hả chị? Chị Mai này, theo hồ sơ của ngân hàng ấy, thì anh Chính đứng tên cái khoản vay này. Thì bây giờ cái khoản vay này thì là căn nhà này là tài sản thế chấp của ngân hàng. Thì bây giờ nó cũng quá hạn rất là lâu rồi. Chúng tôi không liên hệ được với anh Chính, thì hôm nay đến đây cũng để báo cho chị biết và chúng tôi sẽ xử lý cái khoản vay này. Đây chị xem qua hồ sơ. Chính nhỉ? Tôi và anh ấy làm gì còn liên quan gì đến nhau nữa. Anh chị tìm nhầm người rồi. Chúng tôi đã xác minh rất là kỹ rồi. Ở đây là nơi địa chỉ cư trú cuối cùng của anh Chính, và ngôi nhà này cũng là tài sản thế chấp với khoản vay của anh Chính. Anh Chính vay ấy thì anh chị đi tìm anh Chính mà đòi. Tôi không vay, tôi không trả đấy. Tôi không giao nhà đấy, anh chị làm gì được tôi nào? Chị Mai này, chúng tôi đã liên lạc với anh Chính rất là nhiều lần rồi nhưng không được, và chúng tôi cũng cử cán bộ đến đây để liên lạc với anh Chính cũng không được, và cũng không gặp được, và cũng không có một cái phản hồi gì ở bên anh Chính cả. Nên là hôm nay chúng tôi đến đây gặp trực tiếp chị. Tôi nói lần cuối nhá, tôi không biết anh Chính anh đang ở đâu. Có đánh chết tôi không biết anh ở đâu mà tìm cả. Chị Mai này, chúng tôi rất hiểu và thông cảm với chị, nhưng khoản vay này của anh Chính nó vẫn tồn tại, và cái tài sản này là tài sản thế chấp của anh Chính, cho nên là đề nghị chị phối hợp và hợp tác với chúng tôi. Quy định. Bao nhiêu công sức của tôi, bao nhiêu năm tôi tích cóp xây dựng cái nhà này, bây giờ anh các chị bảo lấy là lấy được à? Cô Mai này, cô hết sức bình tĩnh, còn có công an chúng tôi ở đây. Chúng tôi hiểu, nhưng mà vì là khoản vay này của anh Chính vẫn là chưa được giải quyết, cho nên là chúng tôi vẫn phải xử lý theo quy định. Còn nếu tôi không xử lý quy định thì chúng tôi sẽ phải chịu trách nhiệm. Tất cả là do anh Chính. Anh ấy bảo là chỉ vay ít ngày, mới cả không làm ảnh hưởng đến ai cả. Thế bây giờ anh ấy bỏ đi như thế để tôi gánh nợ à? Cô Mai này, cô hết sức bình tĩnh. Việc hôm nay thì không phải chúng tôi quyết định được. Nếu cô mà gây khó dễ thì mọi việc sẽ phức tạp hơn. Cô Mai này, mong cô hợp tác và thu dọn những đồ dùng cá nhân của cô. Chúng tôi sẽ đảm bảo về quyền lợi của cô theo quy định của pháp luật. Dạ, em biết trước là chuyện này sớm muộn gì cũng có ngày xảy ra. Anh chị cho em xin một chút thời gian để em sắp xếp đồ đạc. Mong anh chị tạo điều kiện để cho em sắp xếp những cái đồ cần thiết của em được không ạ? Cảm ơn cô Mai đã hợp tác. Mong cô bình tĩnh để mọi việc diễn ra thuận lợi. Chúng tôi sẽ tạo điều kiện cho chị để thu những cái đồ đạc cá nhân. Sau khi bàn giao xong thì chúng tôi sẽ tiến hành theo đúng quy trình. Dạ, bây giờ tôi phải dọn đồ đạc và rời khỏi nhà trong ngày hôm nay luôn ạ. Chúng tôi rất hiểu và thông cảm với hoàn cảnh của chị, nhưng mà trong ngày hôm nay là chúng tôi phải tiến hành thủ tục bàn giao luôn trong ngày hôm nay. Dạ vâng. Thế anh chị ngồi đây đợi tôi một chút để tôi vào thu xếp đồ đạc. Anh đã hứa cho em một cuộc sống hạnh phúc, sao anh để cho em gánh chịu như này hả anh? Anh Tiến này, anh kiểm tra lại thông tin giúp tôi xem là trong biên bản có thiếu gì không. Tôi đã đối chiếu đầy đủ mọi thông tin chính xác này. Thế mình chờ chị Mai chị thu dọn đồ dùng cá nhân xong là mình tiến hành ký biên bản với lại
niêm phong. Vâng, xong rồi mình sẽ ký biên bản và ra niêm phong luôn. Hay mình thử gọi cho anh Chính xem thế nào. Thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được. Khi khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được, xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Không biết anh Chính đang ở đâu mà suốt ngày gọi toàn thuê bao. Hay mình nhắn tin cho anh ấy một câu để cho anh ấy biết chuyện. Chắc anh ấy bỏ mình đi thật rồi. Chị Mai này, chị đã thu dọn đồ đạc cá nhân xong rồi thì bây giờ chúng tôi tiến hành tiếp nhận ngôi nhà theo đúng thủ tục của pháp luật và cảm ơn chị đã hợp tác. Đây là biên bản làm ra, chị đọc và ký giúp tôi. Dạ vâng. Cô Mai này, cô kiểm tra đồ đạc cá nhân của mình còn cái gì nữa không? Nếu không còn gì nữa thì mời cô ra ngoài để chúng tôi hoàn tất thủ tục để niêm phong. Vâng. Cô Mai này, chúng tôi sẽ tiến hành khóa cửa ngôi nhà này và niêm phong ngôi nhà này sau khi cô ra khỏi nhà. Thủ tục hành chính đã xong rồi thì để tôi nhờ đồng chí Tiến tiến hành niêm phong căn nhà lại giúp tôi. Ơi, mời cô Mai ra nhà. Cô Mai cho tôi xin lại thủ tục này. Dạ vâng. Chúc chúc em.
Bây giờ mọi việc xong rồi, chúng tôi xin phép về. Cô Mai, mọi việc thì bây giờ vẫn đang đối thủ không cố gắng. Vâng. Chào anh chị ạ. Mình đã sai thật rồi. Nếu ngày xưa mình không phản bội anh Thương thì có lẽ cuộc đời mình sẽ không sẽ như này. Không biết bây giờ mình sẽ đi về đâu nữa. Không biết anh Thương đang làm gì kia nhỉ? Hay mình gọi anh ấy về xem anh đang làm gì. Anh Thương ơi! Anh Thương! Anh Thương ơi! Mai à? Em đi đâu mà mang cả vali đến đây này? Mà có chuyện gì xảy ra vậy? Mà sao nhìn cô mệt mỏi thế? Anh Thương, thật sự em đến đây bất ngờ như thế này. Em xin lỗi anh vì em cũng không biết đi về đâu nữa anh ạ. Thế có chuyện gì xảy ra à? Mà tôi nhìn thấy cô cầm cả vali như thế này nữa. Thì thôi không mình cứ đi vào đây ngồi đã. Xong là có câu chuyện như thế nào thì cô kể lại để tôi nghe. Đi vào đây đã. Cô ngồi đây đi. Hôm nay ngân hàng họ đến thu hồi căn nhà rồi anh ạ. Họ mang theo giấy tờ lập biên bản và yêu cầu em bàn giao nhà cho họ. Em chỉ kịp mang theo ít đồ dùng cá nhân và một số vật kỷ niệm. Khi bước ra khỏi nhà thì em mới nhớ ra mình chẳng có nơi nào để đi nữa anh ạ. Chuyện đã đến mức như thế này rồi sao? Mà Chính đâu? Cô không gọi được cho anh ta à? Em đã gọi rất nhiều lần nhưng anh ấy không nghe máy. Nhắn tin cũng không trả lời. Mấy hôm nay em mới biết là anh ấy đã bỏ đi từ rất lâu rồi. Anh ta mang theo hết những cái thứ mà anh ta cần, còn để lại cho em những khoản nợ để em phải tự lo anh ạ. Thế mà trước đây cô luôn tin tưởng anh ta. Thế mà bây giờ lại thành ra như vậy là sao hả Mai? Vì lúc đó em quá mù quáng. Em cứ nghĩ anh ta sẽ cho em tất cả những gì mà em còn thiếu. Em đã bỏ anh và Minh Phương. Nhưng mà cuối cùng em mới nhận ra người mà làm em tổn thương nhất thì họ đã bỏ em đi rồi. Còn cái người yêu em thật lòng thì em lại bỏ rơi. Nên đến giờ phút này em đã phải gánh chịu những cái hậu quả thật là nặng nề.
Em biết bây giờ nói ra cũng đã muộn rồi, và em không phải đến đây để mong anh tha thứ. Em cũng không dám mong anh quên đi những chuyện trước kia em đã làm. Nhưng thật sự lúc đẩy ra khỏi nhà, người đầu tiên nhớ đến vẫn là anh. Cô nghĩ đến tôi làm gì? Cuộc sống của tôi ấy và cô ấy từ lâu rồi cũng không còn liên quan đến nhau nữa. Em hiểu, em biết là mình không còn tư cách gì để bước vào căn nhà này. Nhưng anh Thương à, anh cho em xin một việc được không anh? Cô cứ nói đi. Anh có thể cho em ở vài hôm được không anh? Chỉ vài hôm thôi. Khi nào có tìm được việc hay tìm được phòng trọ thì em sẽ chuyển đi ngay. Em hứa em sẽ không làm phiền hai bố con đâu. Anh hãy cho em một góc nhỏ cũng được, ở trong bếp hay ở ngoài hiên, để em có thể ở vài hôm để tìm một nơi nào đó giúp em vượt qua những tháng ngày em khó khăn được không anh? Thực ra là tôi rất tiếc là cô trong hoàn cảnh này, nhưng mà tôi không thể đồng ý cho cô ở lại đây được Mai ạ. Anh đừng hiểu lầm, em không có ý định quay lại sống cùng anh. Em cũng không mong anh chấp nhận em thêm lần nào nữa. Em chỉ xin anh ở vài hôm thôi. Em sẽ tự lo lắng ăn uống. Em không cần anh phải chăm sóc. Em cũng sẽ tránh mặt Minh Phương nếu anh không muốn em gặp con anh ạ. Vấn đề ấy thì không phải là cô ăn ở như thế nào, mà cũng không phải là nhà cũng thiếu chỗ, mà có sự góp mặt của cô ấy thì ảnh hưởng rất nhiều đến Minh Phương Mai ạ. Con bé vừa mới ổn định lại cuộc sống, nó cũng vừa mới có những cảm giác bình yên. Tôi không muốn vì sự xuất hiện của cô ở đây mà lại làm con bé lại nhớ đến những chuyện cũ nữa, nên là tôi không thể đồng ý cho cô ở lại được. Em biết con vẫn còn giận em, và em vẫn chưa làm tròn trách nhiệm của một người mẹ. Em sẽ không làm ảnh hưởng gì đến con bé đâu anh ạ. Em chỉ ở tạm vài hôm rồi đi thôi. Có thể ấy, cô nghĩ vài ngày nó là chuyện nhỏ Mai ạ, nhưng đến với Minh Phương ấy thì vài ngày thì nó lại là rất là dài, nên là tôi sẽ không đồng ý cho cô ở đây được, nên là cô phải thông cảm cho tôi. Tôi không muốn là Minh Phương phải suy nghĩ nhiều về cô nữa. Em hiểu, anh nói đúng. Trước đây em chỉ nghĩ cho bản thân mình. Lúc đấy em cứ nghĩ là Minh Phương còn nhỏ, nó sẽ quên đi mọi chuyện. Nhưng bây giờ em mới hiểu rằng có những tổn thương không thể nói ra, nhưng trẻ con nó sẽ nhớ rất lâu. Thật sự em xin lỗi anh và Minh Phương rất nhiều. Tôi biết không chỉ có Minh Phương nó sẽ nghĩ như vậy, mà hàng xóm nhìn thấy cô ở đây thì người ta cũng sẽ bàn tán. Đến lúc mà đến tai nó ấy thì nó cũng sẽ rất là khó Mai ạ. Nên là tôi sẽ rất là mong là cô phải thật sự thông cảm và hiểu cho tôi. Cô không thể ở đây được. Tôi không muốn cuộc sống của hai bố con tôi vừa yên ổn một thời gian, đến bây giờ cô đấy quay lại thì nó sẽ lại bị đảo lộn. Nên là tôi không muốn như vậy nữa cô ạ. Em biết mình không có quyền ép anh và cũng không có quyền trách anh gì cả. Nhưng thật sự bây giờ em không còn ai cả. Lúc có tiền thì lúc nào bạn bè cũng vây quanh. Bây giờ gọi điện ai cũng không nghe, nhắn tin cũng không ai trả lời. Căn nhà cuối cùng cũng không giữ được. Người mà mình yêu thương, tin tưởng nhất thì lại cũng bỏ mình đi rồi. Nếu kéo chiếc vali này ra khỏi nhà thì thật sự tối nay em không biết ngủ ở đâu cả anh ạ. Ngày mà cô quyết định rời bỏ tôi và Minh Phương, tôi cũng có bế con bé đi khắp nơi. Nó cũng đã từng hỏi tôi là bao giờ hai bố con mới có nhà. Trong khi đó trong túi tôi cũng không còn nghìn nào. Hai bố con cứ phải lang thang ở ngoài đường. Thì lúc đấy cô có hiểu cái hoàn cảnh của hai bố con tôi không? Tôi nhìn con bé mà tôi cũng thấy thương con bé nhiều lắm. Lúc đấy thì cô cũng nhà cao cửa rộng. Hai bố con tôi cứ lăn lộn ở ngoài đường, không tìm được chỗ mà ngủ. Cuối cùng phải đi đến một ngôi nhà hoang. Hai bố con tôi ngủ tạm ở đấy. Cũng chỉ gọi là bắt con cá lên, nướng hai bố con ngồi ăn với nhau. Nhưng mà chúng tôi lại cảm thấy hạnh phúc Mai ạ. Em xin lỗi. Em xin lỗi. Em xin lỗi anh và Minh Phương rất nhiều. Thật sự bây giờ em mới hiểu cảm giác ngày xưa anh và Minh Phương đã vất vả và khổ đau như thế nào. Ngày xưa em đã không quan tâm những người ở lại, và bây giờ khi rơi vào hoàn cảnh này không có nơi để về,
thì em mới hiểu ngày đó anh và con đã khó khăn thế nào. Thực ra là tôi cũng không muốn nối chuyện cũ lại để làm gì cả, cũng không phải để trách móc cô, nhưng mà cô cũng phải hiểu cho là tôi không để cô ở lại đây được, vì tôi còn có Minh Phương nữa. Em hiểu anh không cho em ở lại là đúng, nhưng nếu đổi lại em thì em cũng không đủ bao dung để làm được như anh ạ. Đây, cô cầm lấy số tiền này đi. Thực ra nó cũng không nhiều đâu, nhưng mà số tiền này sẽ đủ để cô đi thuê một cái phòng trọ nhỏ. Cô sẽ ở đó vài ngày, rồi sau đó cô sẽ đi tìm việc và cũng đi làm. Tôi sẽ hỏi người thân của tôi xem có công việc nào, nếu có tôi sẽ báo lại cho cô. Nên là cô hãy cứ nhận số tiền này đi. Bây giờ trong người cô cũng không có đồng nào, nên là cô hãy nhận đi. Cảm ơn anh, nhưng em không thể nhận số tiền này đâu. Cô cứ cầm lấy đi. Ra ngoài cô còn thuê phòng, ăn uống rồi đi lại, việc gì cũng cần đến tiền. Lúc đó cô không phải quá câu lệ này để làm gì cả. Nên là cô cứ nhận số tiền này đi. Số tiền này thì tôi cũng đi thu hoạch và dành dụm nên mới có số tiền như thế này. Không đâu anh, trong người em vẫn có một chút tiền cũng đủ để thuê được một căn phòng bình thường trong vài ngày. Em sẽ cố gắng tự lo cho mình. Em không dám nhận số tiền của anh đâu. Trước đây em đã làm khổ anh và Minh Phương rất nhiều rồi. Bây giờ em cũng không dám nhận lại số tiền này nữa. Em thật sự không còn mặt mũi nào nhìn anh và Minh Phương anh ạ. Tôi đưa tiền cho cô ấy thì cũng không phải là muốn nhắc lại chuyện cũ, mà cũng không muốn là cô nói đến là cô mang ơn tôi. Nhưng tôi cũng đã từng nghĩ cô là người thân của tôi, nên là tôi không muốn để cô phải ra ngoài đường ngủ. Cô cứ cầm lấy số tiền này đi, không phải suy nghĩ nhiều đâu. Chỉ cần anh nghĩ cho em như vậy là em biết ơn anh lắm rồi. Nhưng mà thôi anh ạ, anh giữ lại số tiền này đi. Minh Phương nó còn nhỏ, sau này lớn lên còn rất nhiều việc cần dùng đến tiền, quần áo rồi học hành, còn phải lo cho con nữa anh ạ. Những việc làm của em đã gây ra thì em sẽ chịu trách nhiệm. Những sai trái, những lỗi lầm của em thì em phải tự gánh chịu thôi. Em không thể cứ gặp khó khăn lại quay về mong anh tha thứ như thế này được. Em xin lỗi anh. Nếu cô đã quyết định như vậy thì tôi sẽ không ép cô. Nhưng cô phải nhớ, khó khăn đến đâu thì cũng đừng nghĩ những điều dại dột. Tiền mất ấy, thì có thể kiếm lại được, nhà mất ấy, thì cũng có thể làm lại được. Con người ấy, thì cứ cố gắng là sẽ gây dựng được hết thôi. Cô cũng nhìn thấy tôi và Minh Phương vậy. Em sẽ nhớ lời anh nói. Em sẽ cố gắng sống tốt và sẽ không quay lại làm phiền hai bố con nữa. Tôi không nghĩ là cô sẽ làm phiền tôi, chỉ là mỗi người nên biết giới hạn của mình. Tôi có thể giúp cô tìm phòng, trọ và việc làm, nhưng việc quay về đây, chung sống với tôi ấy, thì tôi sẽ không thể đồng ý được. Em hiểu, em không trách anh. Thật ra hôm nay em đến đây, trong lòng em vẫn còn một chút hy vọng. Em nghĩ biết đâu anh sẽ thương tình mà cho em ở lại. Nhưng những lời anh nói đã giúp em tỉnh ra. Em không thể vì bản thân đang khổ mà làm lại Minh Phương đau thêm. Con bé chịu quá nhiều đau khổ rồi. Cô hiểu được như vậy là tốt. Sau này có gặp lại con bé thì cô đừng bắt nó phải tha thứ vội. Cô hãy cứ để cho nó tự cảm nhận, rồi dần dần nó cũng sẽ tha thứ cho cô. Sau này biết đâu là nó sẽ lại yêu thương lại cô như người mẹ của nó. Em còn có cơ hội được con tha thứ sao anh? Tôi không thể trả lời câu này thay con tôi được. Trẻ con ấy thì nó vẫn luôn có sự tình yêu thương của bố mẹ, nên là cô hãy cứ tự cảm nhận, rồi dần dần Minh Phương nó cũng sẽ cảm nhận và nó cũng yêu thương cô. Em hiểu rồi. Em sẽ cố gắng thay đổi bản thân và sống tốt, là một người có ích cho xã hội. Anh ạ. Thôi được rồi. Thì cô nói thế thì tôi cũng hiểu và thông cảm với cô. Tôi sẽ nói lại câu chuyện này với cả Minh Phương. Cô uống nước đi.
xong là cô cũng rời đi và tìm phòng trọ cho nó sớm, chứ bây giờ mà cứ ở đây tí nữa lát nữa Minh Phương nó về thì nó nhìn thấy nó cũng không hay. Cô uống nước đi. Em mời em. Xin phép anh em lấy. Cô hãy đi cẩn thận nhé. Em chào anh đi. Mình không nghĩ là sự việc lại xảy ra như thế này. Mình cũng mong là cô ấy sẽ sớm tìm được phòng trọ và tìm được công việc ổn định, chứ không lang thang mãi thì cũng không được.